Pocket Monster hay còn được gọi là Pokemon là những sinh vật thú vị. Chúng có thể được tìm thấy ở khắp nơi, từ trên đất liền, dưới lòng biển sâu, hay bay lượn giữa bầu trời, cho đến sống cạnh con người. Không chỉ vậy, còn có một số ít loài đến từ chiều không gian khác, sở hữu như hình dạng khó thể nào tin được. Chúng là Pokemon. Không để mọi người chờ lâu nữa, chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. Mọi người có bao giờ tự hỏi chất Pokemon thật sự là gì không? Có lẽ mỗi người sẽ có cho bản thân một cách định nghĩa riêng. Từ một Pokemon phải trông như những sinh vật kỳ lạ giống với các thế hệ đầu, hay chỉ cần nhìn thoáng qua là nhận ra liền đó là Pokemon. Về cơ bản gần như không có bất cứ định nghĩa cứng nhắc nào về việc Pokemon cần có hình dạng như thế nào. Chúng có thể là động vật, đồ vật, hiện tượng tự nhiên hoặc những khái niệm vô hình được gán cho hình dáng cụ thể, đại loại như bộ ba linh khí. Thử hỏi có ai từng nghĩ tới ý tưởng sự sống sẽ mang hình dạng một con nai bao giờ chưa? Tuy vậy, vẫn tồn tại những nguyên tắc ngầm để ta nhận định liệu đó có phải một thiết kế mang chất Pokemon hay không. Nhất là cảm giác. Nó thật sự là một sinh vật sống trong một hệ sinh thái. Khi nhìn vào một Pokemon, ta có thể hình dung được nó sống ở đâu, vì sao lại mang hình dạng đó, nó ăn gì và kiếm ăn bằng cách nào. Nói cách khác, thiết kế không chỉ dừng ở mặt thẩm mỹ mà còn cần có cả linh hồn. Như Junichi Matsuda từng chia sẻ, khi tạo ra một Pokemon, mỗi chi tiết đều cần có lý do. Nhà thiết kế luôn phải tự đặt câu hỏi, vì sao sinh vật đó có thể tồn tại được trong thế giới Pokemon? Cho nên, sự ra mắt của quái thú Ultra đã trở thành một cú đột phá đến bật ngửa mà Game Freak dành cho các fan ở thế hệ 7. Nhóm sinh vật này là một trong những nhóm có thiết kế gây tranh cãi nhất vào thời điểm ra mắt. Chúng nổi tiếng với hình dạng kỳ dị và sự hiện diện đầy hỗn loạn, đến mức nhiều người nhìn vào và thốt lên, đây hoàn toàn không phải là Pokemon. Thì lúc đó mình cũng nghĩ vậy thiệt. Trớ trêu thay, phản ứng đó lại chính xác với dụng ý ban đầu của Game Freak mới đau. Quái thú Ultra được cố tình thiết kế để trông khác biệt hoàn toàn so với đa số các Pokemon truyền thống. Kể cả chỉ số của chúng cũng được sắp xếp chênh lệch một cách vô lý. Nhân tiện, nếu bạn nào muốn tra cứu bản dịch chiêu thức và đặc tính Pokemon chuẩn chỉnh, có thể vào trang Phi Pokédex nha. Mình cũng hay tra cứu ở đây trước khi làm video đó. Ngoài ra còn có các bài viết phân tích concept thiết kế xịn sò. Đặc biệt còn có chuyên mục viết truyện Pokemon có thưởng nữa. Mời mọi người cùng ghé qua tham khảo nha. Theo Shigeru Omori, ý tưởng cốt lõi của quái thú Ultra là dựa trên khái niệm về loài xâm lấn, tức là những sinh vật từ một môi trường khác xâm nhập vào một hệ sinh thái xa lạ và gây ra sự mất cân bằng. Kết quả là chúng không được phép trông như thuộc về thế giới này, cụ thể là thế giới Pokemon. Cũng vì thế mà Alola dùng đất lấy cảm hứng từ Hawaii trở nên khớp một cách hoàn hảo với ý tưởng đó. Hawaii ngoài đời thật vốn nổi tiếng là một trong những hệ sinh thái dễ bị tổn thương trước các loài xâm lấn do đặc thù địa lý biệt lập. Khi một sinh vật ngoại lai xuất hiện, nó có thể phá hỏng sự cân bằng tự nhiên đã được hình thành nhờ vào sự cô lập hàng triệu năm. Quái thú Ultra chính là phiên bản phóng đại của hiện tượng đó. Những thực thể ngoại lai xuất hiện đột ngột, không tuân theo ngôn ngữ thiết kế quen thuộc, đặc biệt mang tới cảm giác bất an thấy rõ. Gần đây Omori còn tiết lộ thêm các quái thú Ultra thực chất bắt nguồn từ những bản thiết kế Pokemon trước đây của ông, nhưng đã bị Ken Sugimori từ chối. Thay vì gác chúng sang một bên, ông quyết định đem những ý tưởng đó trở lại và đẩy chúng sang hướng kỳ dị, cực đoan hơn. Những điểm từng khiến chúng bị loại giờ đã trở thành kim chỉ nam cho thiết kế mới. Ông chia sẻ quái thú Ultra giống như sự phẫn nộ mang tính phản kháng của chính ông, kiểu biến cảm giác bị gạt đi thành thứ gì đó táo bạo hơn. Tất nhiên, đó chỉ là cách nói vui. Ông cũng khẳng định đây không phải là hiểm khích cá nhân, chỉ đơn giản là cách ông tận dụng trải nghiệm đó để tạo ra những thiết kế khác thường. Ok, giờ thì chúng ta cần hiểu quái thú Ultra là gì đã. Các quái thú Ultra là những Pokemon đến từ một chiều không gian khác, được gọi là không gian Ultra. Chúng có thể di chuyển giữa các thế giới thông qua những cánh cổng mang tên lỗ sâu Ultra. Trong vài trường hợp, việc dịch chuyển này không hoàn toàn do chúng chủ động. Các quái thú Ultra thường bị thu hút bởi những người từng đi qua lỗ sâu Ultra như chúng, vì trên cơ thể của họ vẫn còn dư lại một phần năng lượng của không gian Ultra. Với chúng, đây như một dấu hiệu quen thuộc, là manh mối quan trọng để tìm đường về nhà.
Dù mang những đặc trưng của các Pokemon huyền thoại như điều thuộc nhóm, chưa phát hiện trứng, không thể tiến hóa, ngoại trừ nhà Poipon, sở hữu tổng chỉ số rất cao. Đáng chú ý hơn, trong dữ liệu nội bộ của game, quái thú Ultra từng được xem là một dạng Pokemon bán huyền thoại. Song, kể từ Pokemon Scarlet và Violet, nhóm quái thú này đã được xếp thành một nhóm riêng biệt. Chính sức mạnh vượt trội ấy khiến chúng trở thành mối đe dọa tiềm tàng đối với con người lẫn Pokemon bản địa tại Alola. Giống như các loài xâm lấn ngoài đời, khi bước vào môi trường mới, thường thì sẽ không có thiên địch. Chúng thích nghi rất nhanh, sinh trưởng mạnh mẽ khi chiếm được nguồn tài nguyên. Một khi bắt đầu chiếm ưu thế, quần thể đó có thể bùng nổ theo cấp số nhân. Tương tự, phần lớn các quái thú Ultra cũng được mô tả có khả năng hấp thụ năng lượng từ các Pokemon bản địa, nên cũng dễ hiểu tại sao chúng đều sở hữu đặc tính khuếch đại quái thú, làm tăng chỉ số cao nhất của bản thân mỗi khi hạ gục một Pokemon. Thật ra không chỉ có mỗi quái thú Ultra mới là thí dụ về loại xâm lấn trong thế hệ 7. Game cũng đề cập tới trường hợp của nhà Rattata. Chúng vô tình theo các tàu chở hàng đến vùng đất Alola, nhanh chóng sinh sôi vượt ngoài tầm kiểm soát. Quần thể Rattata bùng nổ đến mức người dân phải nhập khẩu dân Goose như một biện pháp để kiềm chế, buộc đám chuột này phải thay đổi cách sống, rồi còn phát triển ngoại hình sao cho phù hợp. Từ đó khái niệm dạng vùng miền ra đời, khác với cái quái thú Ultra theo kiểu mạnh được yếu thua. Nhà Alolan Rattata là kết quả của quá trình thích nghi của loại xâm lấn trong môi trường mới. Xoay quanh chủ đề xâm lấn, Game Freak dường như cố tình giới thiệu song song hai khái niệm mới mẻ trong thế giới Pokemon. Một là những sinh vật xa lạ như các quái thú Ultra, cái còn lại là các dạng vùng miền của những Pokemon quen thuộc. Nhờ vậy, dù thử nghiệm những thiết kế dị chưa từng có này, trò chơi vẫn giữ được cảm giác quen thuộc đối với người chơi, đúng kiểu nhất tiễn song điêu. Necrozma. Vì mức độ nguy hiểm và khó kiểm soát của mình, quái thú Ultra bị hai tổ chức theo dõi và can thiệp trực tiếp, lần lượt là quỷ Aether, một tổ chức nghiên cứu hoạt động tại Alola, bề ngoài mang danh nghĩa bảo vệ và chăm sóc Pokemon. Nhưng sau khi chơi game, chúng ta cũng đã thấy cách bảo vệ mà họ hướng tới là như thế nào. Tới giờ mình vẫn còn hải cách Lusamai bảo vệ Pokemon, nhưng không thể phủ nhận trước mối đe dọa từ các sinh vật không gian khác này, quỷ Aether cũng đã nỗ lực phát triển ba cá thể Pokemon nhân tạo mang tên Typhoon, thiết kế chuyên biệt đối phó quái thú Ultra. Mặc dù dự án không đạt được kết quả như mong đợi, các nhà nghiên cứu buộc phải niêm phong ba cá thể này lại trong trạng thái ngủ đông, gọi đổi tên chúng thành Tynan. Song song với đó, dưới sự nghiên cứu của F3 từ dự án của người tiền nhiệm, họ đã bí mật phát triển thành công bóng quái thú, một loại bóng đặc biệt chỉ dành riêng bắt đám quái thú. Phe còn lại là cảnh sát quốc tế, cơ quan thực thi pháp luật hoạt động khắp các vùng đất. Đại diện nổi tiếng cho tổ chức này không ai khác hơn ngoài Looker, vị thanh tra chuyên đi hốt hụi chót, gô cổ những phản diện sau khi họ bị người chơi đánh te tua. Do tính chất ngoài không gian nên cảnh sát quốc tế đã lập một nhóm được gọi là đội đặc nhiệm UB, chuyên xử lý quái thú Ultra, kết hợp ngăn chặn những thảm họa do chúng gây ra. Như cốt truyện trong game, nhóm này hiện chỉ mới giới thiệu hai thành viên là Looker và Annabelle, một Faller, tức là người đã bị cuốn vào lỗ sâu Ultra trong một thời gian dài, rồi lại xuất hiện ở thế giới hiện tại. Hậu quả cho việc này là cô ấy đã bị mất đi khá nhiều ký ức. Cho bạn nào chưa biết thì Annabelle chính là đầu não biên cương, quản lý đấu trường tòa tháp của đấu trường biên cương vùng Hoenn. Đội đặc nhiệm UB được thành lập với 3 nhiệm vụ gồm nghiên cứu tập tính và hệ sinh thái của quái thú Ultra, bảo vệ người dân khỏi những nguy hiểm do chúng gây ra, cuối cùng là bảo vệ hoặc tiêu diệt luôn nếu cần thiết. Vì chưa xác định rõ danh tính nên đội đặc nhiệm UB không gọi các sinh vật này bằng tên thông thường, mà gắn cho mỗi cá thể một mật danh hay codename để tiện theo dõi, điều tra cũng như phân loại mức độ đe dọa. Dù hai tổ chức này tuy hoạt động khác nhau nhưng đều chung mục tiêu là bắt giữ những sinh vật này, chứ không hề muốn loại bỏ chỉ vì chúng khác biệt hay nguy hiểm. Có lẽ họ đều hiểu quái thú Ultra cũng chỉ là những sinh vật sống, là những nạn nhân bất đắc dĩ bị kéo sang một thế giới xa lạ như Alola, khiến chúng rơi vào trạng thái hoang mang, mất phương hướng. Cho nên phần lớn đám này tỏ ra hung hăng hoặc phản ứng phòng vệ quá mức là điều có thể thông cảm.
Sau khi đi một vòng lớn, chúng ta sẽ đi sâu vào từng quái thú Ultra. Tính tới hiện tại đã có 11 quái thú Ultra được phát hiện. Chỉ cần nhìn thoáng qua cũng có thể cảm nhận ngay sự lệch chuẩn đến khó chịu trong thiết kế của chúng. Đứa dẹp lép, đứa đầu to mình nhỏ, ngay cả khuôn mặt cũng không rõ ràng. Dần dần, mọi thứ đều mang tới cảm giác không đâu vô đâu. Lò đầu tiên được ghi nhận là Nihil Lego, mật danh UB01, ký sinh. Dựa trên loài sứa, một loài mềm mại, mỏng manh, nhưng cơ thể của Nihil Lego lại gợi cảm giác như được làm từ thủy tinh trong suốt, gắn chắc, lý giải cho hệ đá của nó. Quê hương của loài sứa này là biển sâu Ultra, mà ai cũng biết nơi này hoàn toàn không có nước. Một sinh vật biển tồn tại trong môi trường trên cạn, nhiêu đó thôi đã là phi logic. Buzzword UB02 trương nở, một con muỗi, loài côn trùng đáng lẽ phải nhỏ bé, yếu ớt, thường lén lút hút máu, nay đã được phóng đại thành một vận động viên thể hình với cơ bắp cuồn cuộn. Buzzword hút năng lượng từ các sinh vật khác để duy trì vóc dáng, tương tự cách mấy con muỗi lâm le hút máu chúng ta đến khi cơ thể căn phòng đỏ ao. Đây cũng chính là gam màu chủ đạo của nó. Có một điều chéo que là dù mang ngoại hình cực kỳ nam tính, nhưng cơ thể Buzzword là một con cái, vì trong tự nhiên chỉ có muỗi cái mới hút máu, còn muỗi đực chủ yếu hút mật qua. Vẫn có một quái thú Ultra mang số hiệu UB02 nữa, nhưng là UB02 diễm lệ Pheromosa, nhìn vào là biết dáng liền. Lò bị xem là bẩn thỉu, đáng ghét, nhưng Pheromosa lại mang dáng vẻ như một hoa hậu vừa mới đăng quang. Đầu đội dương miệng, đôi cánh cách điệu như mái tóc dài bồng bềnh, thân hình mảnh mai siêu mẫu, tổng thể toát lên vẻ thanh cao kiêu hãnh. Nó còn tỏ ra miễn cưỡng khi chạm vào môi trường xung quanh, như thể thế giới Pokemon này không đủ sạch sẽ cho nó ở vậy. Qua đó phản ánh cho một thực tế nực cười là loài gián dành khá nhiều thời gian để chải râu và làm sạch cơ thể, dù bản thân bị coi là dơ bẩn nhất thế giới. UB03 chớp sáng Circuitry, có cơ thể là những bó dây điện được siết chặt bằng các nối gút, nhưng các sợi dây ấy lại cho ta cảm giác như những rễ cây vì nó cắm xuống đất để hút điện, như cách rễ cây hút dưỡng chất từ lòng đất, làm dấy lên những nghi vấn liệu nó là thiết bị nhân tạo hay là sinh vật tự nhiên, là vật thể vô tri hay là cơ thể sống. Chính sự mơ hồ đó tạo nên điểm thú vị cho loài này. Nàng công chúa ống tre Kaguya được mô tả có nét đẹp sắc nước hương trời, nhưng khi nhìn vào Celesteela UB04 phát nổ thì sự nhỏ nhắn bị đá thẳng xuống vực Zero. Celesteela khổng lồ như một cỗ máy phóng tên lửa, tre vốn nhẹ dẻo dai, nay đã biến thành kim loại nặng nề cứng cáp. Trang phục kimono thướt tha trở thành cấu trúc kim loại cứng ngắc, cổ dài như thân tre cùng gương mặt bé xíu đặt trên thân hình khổng lồ càng làm tổng thể thêm mất cân đối. Và cuối cùng, thay vì đợi người tới rước, nàng công chúa thép này thích tự bay lên trời hơn. Cũng cùng số hiệu UB04 có Katana UB04 trảm kiếm dựa trên giấy, cụ thể là nghệ thuật xếp giấy origami. Thiết kế của nó khai thác tính chất sắc bén của mép giấy mỏng, tuy mềm dễ gấp nhưng vẫn đủ khả năng làm đứt tay. Bạn tin không? Cũng làm liên tưởng đến độ sắc lẹm của các lưỡi kiếm katana trong tay samurai. Katana có thể hạ gục đối thủ chỉ bằng một nhát chém, bù lại nó cũng máu giấy theo nghĩa đen. Máy Angus Lore UB05 tham ăn có lẽ là thiết kế hỗn loạn và dị dạng nhất trong nhóm. Hai chiếc lưỡi dài như hai cánh tay có thể kẹp lại như càng cua, đầu cánh dời bé xíu đặt phía trước khuôn miệng khổng lồ trông như lông mày, còn cặp cánh phía sau chỉ như phụ kiện trang trí. Khuôn miệng thì rộng quá, không thể khép lại bởi miệng thật để nhai lại nhỏ hơn nhiều, còn nằm sâu bên trong khoang miệng ấy. Toàn bộ cơ thể của Guslo gần như chỉ là một cái miệng khổng lồ biết đi. Nó giống như một hố đen sống, chỉ biết nuốt vào và không ai gõ, thứ bị hút đi cuối cùng sẽ trôi về đâu. Stakataka, mật danh UB lắp ghép, còn được biết là Pokemon lũy đá. Nhắc đến lũy đá là sẽ nghĩ tới những bức tường xây bằng đá dựng để dưới đất chống sạt lở hay bảo vệ công trình phía sau. Nhưng Stakataka thực chất lại là tập hợp của gần 150 khối gạch gời gạc có tri giác. Chúng có thể tách ra gọi họp lại một cách linh hoạt, thay vì che chở nó giam giữ mục tiêu bên trong chính cấu trúc của mình. Bên trong là hàng trăm con mắt ẩn trong bóng tối lặng lẽ quan sát con mồi, mang đến trải nghiệm ngột ngạt gùng gợn cho những ai mắc hội chứng sọ lỗ. Nội cái mật danh UB nổ bùng thôi là đủ biết chú hề Blacephalon này rất thích pháo hoa. Hình ảnh gắn liền với niềm vui và lễ hội. Cái đầu của nó có thể tách khỏi thân, đi đi lại với những động tác ngớ ngẩn, đang pha trò để gọi không một dấu hiệu báo trước nào. Nó tự làm nổ tung cái đầu của mình. Tiếng cười và ánh sáng rực rỡ trong phút chốc đã biến thành thảm họa. Poipon
Yubi keo dính là quái thú Ultra duy nhất có thể tiến hóa thành Naganadel Yubi ngòi đốt. Đây cũng là quái thú mang nét Pokemon nhất trong nhóm. Chúng thân thiện đến mức được chọn là Pokemon khởi đầu ở thế giới của mình. Concept của nhà này được dựa trên loài ong với chiếc ngòi tiết ra dịch lỏng, có thể là chất dẻ vô hại hoặc độc độc. Còn gợi liên tưởng đến kim tiêm được dùng trong y tế, đặc biệt là tiêm vaccine. Khi đưa vào cơ thể một phiên bản vô hại hoặc đã làm yếu của mầm bệnh, giúp cho hệ miễn dịch học cách nhận diện, sẵn sàng chống lại khi mầm bệnh thật sự xuất hiện. Điều này khá giống vai trò của Poipon khi biệt đội điều tra Ultra liên minh với nó để đối phó với những quái thú Ultra nguy hiểm khác. Một chi tiết đáng chú ý là Buzzword và Pheromosa cùng mang số hiệu UB02. Celesteela và Katana chia sẻ số hiệu UB04 không phải ngẫu nhiên. Nguyên nhân là chúng được dành cho hai phiên bản game song song nhau là Sun và Moon. Sau này còn thêm hai bản Ultra. Không chỉ khác phiên bản, chúng còn được xây dựng theo thế đối xứng gõ gệt. Đi Buzzword đại diện cho sức mạnh thuần túy, thể lực vượt trội, thì Pheromosa nổi bật ở tốc độ và kỹ thuật. Tương tự, Celesteela là một trong những Pokemon nặng nhất, trong khi Katana lại là một trong những Pokemon nhẹ cân nhất. Nếu mà người để ý kỹ thì sự tồn tại của các quái thú Ultra này đều có sự phi lý đến nghịch lý trong tạo hình của chúng. Một điều chúng ta thấy rõ nhóm Pokemon mới của thế hệ chính là Pokemon nghịch lý, cũng là những sinh vật tồn tại ở chiều không gian khác, mang những bí ẩn chưa có lời giải. Và đó là thông tin về nhóm quái thú Ultra mà mình gửi đến mọi người, hy vọng sẽ giúp mọi người có thêm thông tin thú vị về những sinh vật bị xem là nằm bên lề chủ mục thiết kế này. Nếu mọi người thấy video hữu ích thì cho mình xin một lượt like, share và đăng ký nha. Hoặc có chỗ nào thiếu sót, rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lần sau.